Chúng ta bây giờ ăn kem thì dễ lắm. Ra đầu ngõ là có ngay que kem có mấy nghìn. Vào siêu thị có hộp kem đủ vị, cái nào cũng mát lạnh và tan trong miệng. Nhưng ngược dòng thời gian vài trăm năm trước, kem là một món ăn đẳng cấp, một món ăn xa xỉ đến mức chỉ vua chúa, quý tộc mới được chạm môi vào thôi. Tại sao một món từ sữa, đường và đá lạnh lại trở thành biểu tượng xa xỉ? Và vì sao chỉ trong vài thế kỷ, kem từ một món ăn dành cho vua chúa lại biến thành một ngành công nghiệp tỷ đô toàn cầu? Kem, hay đúng hơn là đá lạnh trộn vị ngọt, đã có từ hơn 2.000 năm trước. Ở Trung Quốc, giới quý tộc thời nhà Hán đã biết ăn tuyết trộn mật ong và trái cây. Sau này, hoàng đế Đường Minh Hoàng có đội chuyên leo núi chặt băng đem về kinh đô. Ở La Mã, hoàng đế Nero nghiện tuyết trộn rượu vang và mật ong. Ông cho hàng đoàn lính chạy từ dãy Alper để lấy băng về. Thời ấy tuyết là vàng trắng. Món kem sơ khai chỉ dành cho những người có quyền lực và tiền bạc. Thế kỷ thứ 13, nhà thám hiểm Marco Polo đem công thức làm món nước đá ngọt từ Trung Quốc về Ý. Người Ý pha thêm sữa, trứng và thế là kem thời kỳ tiền hiện đại đã ra đời. Sau này thì kem đã lan sang Pháp và kem trở thành một đặc sản ngoại giao để đãi sứ thần và chiêu đãi quý tộc. Vua Louis XIV của Pháp mê kem tới mức trong tiệc cung đình, ông có đến 40 hương vị, một con số điên rồ thời chưa có tủ lạnh. Thế kỷ thứ 17, thế kỷ thứ 18, đây là giai đoạn kem thực sự là xa xỉ phẩm bởi vì bảo quản cực kỳ khó, không có điện, băng phải cắt ra từ hồ vào mùa đông, phải cất trong hầm phủ rất nhiều rơm. Nguyên liệu thì hiếm, đường là thứ xa xỉ phải nhập từ thuộc địa, giá cả cực kỳ đắt và kỹ thuật chế biến không phải ai cũng rành, phải có đầu bếp thượng hạng mới làm nổi. Thế nên một ly kem thời đó tương đương cả tháng đi làm của dân thường. Năm 1776, cửa hàng kem đầu tiên được mở ở New York. Người Mỹ mê kem đến mức George Washington, vị tổng thống đầu tiên, từng chi tới 200 đô la Mỹ, tương đương hàng ngàn đô bây giờ, chỉ để ăn kem trong một mùa hè. Đầu thế kỷ 19, có phát minh máy làm kem quay tay, nhưng băng và tuyết lạnh vẫn rất hiếm. Người ta phải chặt băng từ sông hồ vào mùa đông rồi trữ ở trong hầm, đợi dùng trong mùa hè. Kem vẫn là món sang chảnh. Thế kỷ 19, thế kỷ 20 lại là một bước ngoặt. Năm 1904, tại hội chợ St. Louis tại nước Mỹ thì tình cờ kem ốc quế đã ra đời. Một người bán kem đã hết bát và ông phải nhờ hàng xóm bán cái bánh quế cuộn lại làm ly. Thế là ra đời kiểu kem ốc quế nổi tiếng mà chúng ta hay ăn ngày nay. Từ đây, kem thực sự đã rời khỏi cung điện để bước vào đường phố, trở thành một món ăn đại chúng, một món ăn của toàn dân. Vậy ngày xưa, kem vì sao là món ăn xa xỉ? Bởi vì có mấy nguyên nhân như thế này. Đầu tiên là khó bảo quản, chưa có tủ lạnh, giữ lạnh thì rất tốn kém và phụ thuộc vào mùa đông. Thứ hai là nguyên liệu đắt, đường đắt, sữa đắt, trái cây cũng không phải là quá phổ biến như ngày nay. Thứ ba là công nghệ khó, bởi vì chỉ đầu bếp giỏi mới làm được. Vì nó không phải là một món ăn quá phổ thông nên chỉ vài người được tiếp cận cách làm ra nó. Bây giờ thì hoàn toàn khác, kem không còn là món quý tộc nữa mà là một ngành công nghiệp khổng lồ. Thị trường kem toàn cầu đạt khoảng 75 tỷ đô la Mỹ và dự kiến sẽ chạm mốc 100 tỷ đô la Mỹ trong vài năm tới. Mỹ đang là thị trường ăn kem nhiều nhất với mức tiêu thụ trung bình khoảng 20 cho đến 23 lít kem trên người trên năm. Trung Quốc và Ấn Độ thì đang trỗi dậy nhờ dân số đông và ở chỗ này thì cũng nóng, người ta cũng thích ăn kem. Ngày nay, kem đã trở thành một món phổ biến khắp thế giới, từ quán vỉa hè cho đến nhà hàng sang trọng. Nhưng câu hỏi được đặt ra với chính chúng ta, những người sống ở phương Đông, đó là liệu vua chúa ngày xưa ở Trung Quốc và ở Việt Nam có từng được thưởng thức món tráng miệng mát lạnh như này hay chưa? Nói đến kem hiện đại, thứ được làm từ sữa, đường, trứng, làm lạnh bằng máy, thì chắc chắn câu trả lời là không. Công nghệ làm kem như vậy chỉ xuất hiện ở châu Âu từ thế kỷ 18-19. Tuy nhiên, nếu hiểu theo nghĩa rộng hơn, tức là các món ăn lạnh có tuyết, đá trộn với sữa hay hoa quả, thì lịch sử lại thú vị hơn. Ở Trung Quốc, ngay từ thời nhà Hán, rồi sau này đến thời nhà Đường, trong cung đình đã có những món gọi là ngân chân, làm từ gạo, sữa, bột trộn với tuyết để tạo cảm giác mát lạnh. Đây có thể được xem là một phiên bản tiền thân của kem. Đến thời nhà Nguyên, dưới sự ảnh hưởng của người Mông Cổ, các công thức pha sữa, mật ong, hoa quả với đá tuyết được dùng rộng rãi. Một số giai thoại còn thậm chí cho rằng Marco Polo sau chuyến đi Trung Hoa đã mang ý tưởng món lạnh này về Ý, nơi sau này phát triển thành kem Ý trứ danh. Cũng trong lịch sử Trung Quốc, các hoàng đế thường sai người lên núi cao lấy băng về dự trữ ở trong những hầm băng. Khi mùa hè oi bức, băng được đưa ra dùng để làm chè lạnh, làm đồ ướp hoặc là sữa đông lạnh.
Vì vậy, hoàng đế và hoàng tộc Trung Quốc chắc chắn đã từng được nếm trải hương vị mát lạnh tương tự như kem. Dù với trẻ con Việt Nam bây giờ, thứ đó là quá bình thường. Còn ở Việt Nam, do khí hậu nhiệt đới nóng ẩm, việc tích trữ băng tuyết tự nhiên là điều gần như không thể. Tuy vậy, trong sử Triều Nguyễn vẫn có ghi chép về việc triều đình đã nhập ngọc diêm, tức băng đá từ Trung Quốc về để phục vụ vua. Một số tài liệu và giai thoại kể rằng vua Tự Đức hay là vua Khải Định từng dùng những món tráng miệng từ băng đá trộn với hoa quả, đường phèn giống như một dạng đá bào ngọt. Dù vậy, điều này vẫn khác xa với kem hiện đại, bởi đó chỉ là đá lạnh kết hợp với vị ngọt, không có kết cấu mềm mịn từ sữa. Phải đến khi người Pháp đặt chân vào Việt Nam, kem theo kiểu phương Tây mới thực sự xuất hiện. Cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, những tiệm kem Pháp bắt đầu xuất hiện ở Hà Nội, Sài Gòn, phục vụ giới thượng lưu và công chức Pháp. Những ly kem vani, sô-cô-la, dâu tây khi ấy được coi là xa xỉ phẩm, không phải ai cũng được nếm thử. Như vậy, nếu hỏi vua chúa Trung Quốc ngày xưa hay là vua chúa Việt Nam ngày xưa, câu trả lời sẽ là đã ăn một thứ na ná kem từ sữa và tuyết. Còn kem theo đúng nghĩa thì vẫn chưa được ăn. Tức là về cảm giác ăn kem thì vua chúa ngày xưa vẫn còn kém cả trẻ con bình dân bây giờ. Dù bây giờ kem đã phổ biến khắp nơi, nó vẫn còn giữ được chất xa xỉ ở một số dòng sản phẩm. Kem làm từ sữa hữu cơ, kem vàng hay là kem nọ kem kia. Còn với trẻ con Việt Nam, kem mút với một cái tiếng bóp từ một cái ông chú nào đó đi bán kem là một trong những minh chứng sống động nhất của thời trẻ thơ. Nào là mang dép rách, nào là mang chai ra để đổi kem. Sau đây hãy đến với những kỷ lục điên rồ của thế giới kem. Nhắc đến kem, nhiều người nghĩ đơn giản đó là món ăn vặt. Nhưng thực tế kem đã đi vào sách kỷ lục Guinness với đủ những kỷ lục bá đạo. Người ta không chỉ ăn kem mà còn biến nó trở thành biểu tượng của sự sang giàu, của những bữa tiệc hoành tráng và thậm chí của cả những cuộc chơi phô trương quyền lực. Ở Dubai có một cửa hàng kem có tên là Scoopy Cafe từng gây sốc khi bán một cây kem là Black Diamond với giá lên đến 817 đô la Mỹ, tức là hơn 20 triệu đồng cho một ly nhỏ. Thành phần nghe thôi đã thấy mùi tiền. Vani Madagascar, nghệ tây Iran, nấm và vàng 24 carat ăn được. Ăn thì cũng mát lạnh như kem bình thường, nhưng cái giá nằm ở sự xa xỉ và cảm giác tôi đã nuốt vàng vào trong bụng. Còn về độ hoành tráng, năm 2017, Canada đã lập kỷ lục Guinness với cây kem nặng tận 24 tấn. Họ dùng cả container khổng lồ để đông cứng hỗn hợp kem, biến nó trở thành một bức tượng ngọt ngào nhưng nhìn thôi đã thấy ngán tận cổ. Chưa hết, ở Mỹ, một nhóm đã làm một ly kem cao tới 1,67 mét, nặng hơn 3 tấn, chỉ để gây quỹ từ thiện. Người ta đổ vào đó hàng nghìn viên kem, thêm sô-cô-la, siro, kẹo, và kết quả là một ngọn núi kem mà ăn xong chắc chắn nhiều người sẽ phải kiêng đồ ngọt đến cả năm. Về hương vị, Baskin-Robbins nổi tiếng với slogan 31 vị cho 31 ngày trong tháng. Nhưng kỷ lục Guinness phải trao kỷ lục cho một tiệm kem ở Venezuela có tới 860 hương vị khác nhau. Nghe hấp dẫn nhưng có những vị không dành cho những người yếu tim, ví dụ kem cá ngừ, kem bia, thậm chí là kem ớt cay. Ai dám thử hết chắc chắn sẽ trở thành huyền thoại trong giới mê kem. Và nói về độ nghiện kem, người Mỹ chắc chắn là số 1. Nhưng hóa ra New Zealand mới là chùm cuối. Trung bình mỗi người dân nước này ăn tới 28 lít kem mỗi năm, tức là gần 1 ly kem mỗi tuần quanh năm. Mỹ đứng thứ hai với khoảng 20 cho đến 23 lít một người một năm, như đã nói ở phần đầu. Việt Nam mình thì khiêm tốn khoảng từ 1,2 cho đến 1,5 lít một người một năm, nhưng xu hướng đang tăng, đặc biệt nhờ giới trẻ mê kem Ý, kem Hàn hay là kem mochi của Nhật. Lại nói đến những kỷ lục, một người Mỹ thậm chí đã lập một kỷ lục nghe rất buồn cười. Một người Mỹ này có tên là Miki Sudo đã ăn liền 16 cây kem que trong vòng 6 phút để lập kỷ lục tốc độ. Chưa biết sau đó dạ dày anh này ra sao, nhưng tinh thần cống hiến cho kỷ lục thì đúng là không ai lạnh hơn anh. Những kỷ lục này cho thấy kem không chỉ là một món bình thường, nó đã trở thành một hiện tượng văn hóa, một cuộc chơi của xã hội. Người ta ăn kem không chỉ để giải nhiệt mà còn để chứng minh sự sáng tạo, sự giàu có, thậm chí ăn kem chỉ để ăn kem. Và thế là từ món ăn xa xỉ của vua chúa, kem ngày nay đã trở thành một thứ mà gần như ai cũng có thể ăn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.